Tử vi 2024 tuổi Ngọ nữ mạng. Nữ mạng tuổi Ngọ gồm những năm sinh dưới đây: Giáp Ngọ 1954 mệnh Kim, Bính Ngọ 1966 mệnh Thủy, Mậu Ngọ 1978 mệnh Hỏa, Canh Ngọ 1990 mệnh Thổ, Nhâm Ngọ 2002 mệnh Mộc. Tuổi Ngọ xếp ở vị trí số 7 trong bảng thứ tự 12 con giáp, cầm tinh con ngựa. Loài vật này như một người bạn đồng hành với con người trên những chặng đường dài. Người tuổi Ngọ tính cách mạnh mẽ, nhiệt tình và tốt bụng. Năm 2024, tuổi Ngọ gặp vận niên Thố Lộng Nguyệt, giải nghĩa là mèo chơi trăng. Cuộc sống của bản mệnh trong năm này sẽ có nhiều niềm vui tích cực, hạnh phúc như ý. Nếu làm nhiều việc thiện, tu tâm dưỡng tính thì sẽ tích được nhiều phước báu.